Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Sức khỏe và đời sống trên website mạng y tế.vn. Dự báo những xu hướng sức khỏe sẽ hot trong năm 2018. Dưới đây là những xu hướng ăn uống và thể dục mà bạn có thể cân nhắc đưa vào quyết tâm trong năm mới của mình. Tuy nhiên cũng đừng quá ám ảnh vì chúng. 1. Gia vị chữa bệnh. Các loại gia vị đang bùng nổ ở khắp mọi nơi và bạn có thể tìm thấy đủ mọi thứ mang hương nghệ. Giờ đây, các cư dân mạng đang phát cuồng về sữa vàng. Một đồ uống đầy gia vị đã được sử dụng từ lâu trong y học cổ truyền Ấn Độ. Tuy nhiên, trong khi những loại bột này có thể thay thế cho muối và tăng hương vị, chưa có bằng chứng khoa học nào ủng hộ việc sử dụng chúng như một phương thuốc chữa bệnh. 2. Chế độ ăn FODMAP thấp, được gọi là chế ăn không gluten mới. Những người bị IBS đang tìm thấy thành công với chế độ ăn FODMAP thấp. Và giờ đây những người ăn uống theo các xu hướng khác cũng đang tìm đến chế độ ăn này. Những chữ viết tắt dùng để chỉ một loại carbon hydrate, được tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm có thể gây khó tiêu. Những người theo chế độ ăn này thường kiêng các sản phẩm từ sữa, cồn ngọt và đậu đỗ, một vài loại, thay cho việc ăn không lactose và fructose. Mặc dù chế độ ăn này có thể dễ chịu cho dạ dày, hãy thận trọng với mọi sản phẩm có ghi FODMAP thấp, vì chúng vẫn có thể chứa nhiều chất béo bão hòa và phụ gia đường. 3. Những siêu thực phẩm mới. Trong khi những thực phẩm đang thịnh hành này là tin cũ ở nhiều nơi trên thế giới, của sắn, khoai mì, mít và quả la hán đang ngày càng trở nên phổ biến như một sự hoán đổi cho bột mì, thịt và đường. Hãy thử nướng với sắn, nhưng đừng bỏ qua các loại ngũ cốc nguyên hạt khác hoặc sử dụng mít trong món taco chay. Ăn quả la hán giống như mọi loại đường khác, ở mức độ vừa phải. 4. Giày chạy tùy biến. Trong khi sự tăng vọt gần đây của việc chạy bộ có lẽ cuối cùng đã đạt hết cỡ, các nhà bán lẻ vẫn đang phát triển những loại giày công nghệ cao, thiết bị theo dõi và tai nghe được thiết kế phù hợp cho người tập chạy. Trên thực tế, Brooks Running vừa cho ra mắt một loại giày được thiết kế cho cá nhân, phù hợp với cơ sinh học của người mang, dựa trên việc quét 3 chiều cử động bàn chân của họ. 5. Than hoạt. Từng bị coi là bụi bẩn, than hoạt và đất sét đã được cải tiến thành những đồ uống thải độc trên Instagram. Nhưng hãy cẩn thận, những thành phần này thực sự có thể gây ra hậu quả táo bón không mấy dễ chịu. 6. Nhịn ăn không liên tục. Tuy bạn ít khi gặp kiểu ăn kiêng điên rồ với chỉ một loại thực phẩm duy nhất, nhưng điều đó không có nghĩa là những mốt ăn kiêng mất cân đối sẽ biến mất mãi mãi. Cũng giống như chế độ ăn kiêng ketogenic từng làm mưa làm gió một thời, kiểu ăn kiêng hạn chế này có thể gây hại nhiều hơn lợi. Nhịn ăn sẽ không chỉ làm cho bạn bị đói, mà còn có thể dẫn đến buồn nôn và mất nước. Về lâu dài, nhịn ăn cũng có thể làm giảm sự trao đổi chất, gây tăng cân. 7. Thực phẩm gây ngủ. Khi 30% người Mỹ báo cáo bị mất ngủ ngắn hoặc dài ngày, không có gì ngạc nhiên khi hàng loạt sản phẩm gây ngủ đang tấn công thị trường. Tuy nhiên, đừng bắt đầu uống hoặc bôi kem dưỡng ngủ để mong có giấc ngủ ngon tức thì. Hiệu quả của chúng còn thiếu các bằng chứng khoa học. Nghĩa là, nghiên cứu vẫn ủng hộ những thực phẩm không quá mới mẻ, chẳng hạn như quả anh đào khô, hạt dẻ cười, hoặc ngũ cốc nguyên hạt và sữa. 8. Giấc ngủ ngon hơn. Thực phẩm sẽ không phải là phát kiến duy nhất để đưa chúng ta vào những giấc mơ ngọt ngào trong năm tới. Những loại giường và gối thông minh mới cũng được quảng cáo là sẽ mang lại giấc ngủ ngon hơn. Ví dụ Sleep Number 360 tuyên bố không chỉ theo dõi giấc ngủ của bạn, mà còn thích ứng với những thay đổi về tư thế của người ngủ suốt đêm. Và các bộ quần áo ngủ cũng không phải là ngoại lệ. Sự xuất hiện của các loại vải điều hòa có thể giúp bạn mát mẻ cả đêm. 9. Ẩm thực côn trùng. Côn trùng là một nguồn protein rẻ tiền và bền vững. Vì vậy đừng ngạc nhiên khi tìm thấy món dế trong thực đơn của các nhà hàng sang trọng. Nếu quan tâm đến xu hướng này, bạn chỉ cần biết rằng thực phẩm có nguồn gốc từ côn trùng vẫn có thể được chế biến rất kỹ
Vì vậy hãy nhớ ăn những thứ khác nữa, ngoài món côn trùng chiên giòn. 10. Bơ đậu phụng. Sau khi phải chịu những lời gièm pha trong suốt nhiều năm, bơ đậu phụng đang quay trở lại và chúng ta không thể vui mừng hơn về điều này. Hãy tìm kiếm bơ đậu phụng ở những hình thức mới, giống như món ăn vặt phổ biến của Israel là bamba. Trước khi chìm đắm vào những món ăn hấp dẫn này, hãy nhớ để ý đến đường phụ gia, muối, chất béo bão hòa và các thành phần không cần thiết khác. 11. Thực phẩm làm đẹp. Uống collagen. Đó là những gì mà một số loại thuốc bổ, bột và cồn thuốc đang đề nghị. Trong khi, một số người của công chúng có thể cam đoan với bạn, thì đừng nghĩ việc uống bột maca sẽ biến bạn thành Jennifer Aniston. Chỉ có những bằng chứng ngụy khoa học ủng hộ tác dụng trẻ hóa của chúng. 12. Trang phục đi làm và đi chơi 2 trong 1. Trang phục đi tập và đi chơi 2 trong 1 đã góp phần vào xu hướng mặc quần bó, legging bên ngoài phòng tập thể dục, và bây giờ quần áo thoải mái đang dần xâm nhập vào công sở. Athleta đã ra mắt loại vải Scoop-Tech trong những chiếc quần thực sự, trong khi Ade và Kit và A cũng đưa ra những trang phục thông minh và dễ thở hơn. 13. Probiotic mọi thứ. Sữa chua và thực phẩm lên men, như dưa bắp cải và kim chi, đã thu hút rất nhiều sự chú ý, do cung cấp những lợi khuẩn sống cho ruột, nhưng probiotic còn bùng nổ ở nhiều nơi khác. Bây giờ, bạn có thể tìm thấy lợi khuẩn trong khoai tây chiên, bánh quy và granola, nhưng cũng giống như thực phẩm từ côn trùng. Hãy chắc chắn rằng bạn có đọc những thành phần khác trước khi thêm vào giỏ hàng. 14. Thực phẩm chứa caffeine. Các nghiên cứu gần đây ủng hộ việc tiêu thụ từ 300 đến 400 mg caffeine, khoảng 3 hoặc 4 cốc cà phê mỗi ngày, vì lợi ích của não. Nhưng matcha không phải là nguồn duy nhất. Hãy chuyển sang uống nước hoặc nước khoáng có chứa caffeine, nhưng bỏ qua các viên cà phê hoặc đồ uống chứa đường nếu bạn muốn tăng cường sức khỏe. 15. Kem ít calo. Ben và Jerry đã chính thức tung ra loại kem ăn kiêng, chứa chưa đến 300 calo mỗi pay, khoảng nửa lít. Halo Top giờ đây phổ biến hơn Hazen Dazed sau khi doanh thu tăng 2.500%. Các thương hiệu khác như Bayer hiện rất được ưa chuộng với hương vị riêng của mình. 16. Thiết bị cấp phòng thí nghiệm. Các thiết bị công nghệ cao, từng được dành riêng cho giới chuyên môn, sẽ nhanh chóng trở nên phổ biến. Một trong những thiết bị này là máy quang phổ, sử dụng ánh sáng để phát hiện xem sản phẩm có gluten hay không, hoặc trái cây đã chín chưa. 17. Ít soda hơn. Nước có ga không hoàn toàn biến mất, nhưng người Mỹ cuối cùng cũng uống ít cola hơn. Một khảo sát gần đây cho thấy, số người trưởng thành và số trẻ em uống các loại nước ngọt như soda hoặc nước trái cây đã giảm tương ứng là 24% và 195 so với cùng kỳ năm 2003. Thay vào đó, họ thường uống gì? Nước. 18. Đậu đỗ. Xu hướng tăng ăn đậu đỗ, hạt ăn được của cây họ đậu, không có dấu hiệu chững lại. Bạn có thể cổ vũ cho các loại cây trồng bền vững và có lợi cho sức khỏe này ở dạng truyền thống của chúng, ví dụ đậu gà, đậu lăng và đậu Hà Lan sấy khô, hoặc thử các món ăn nhẹ từ đỗ như Binitos. Cẩm tú, theo MSN. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.